Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn đến một video khác của Johnny nha. I said welcome to another video by Johnny. Okay, I did. Okay, in this video, I will show you how to do the Cambridge number 12 academic modules, test number 7 and writing test 2. Video này mình sẽ chỉ các bạn làm writing test 2 của test số 7 trong cuốn Cam 12 academic nha. And this is my class, very big class. Not that big, but 6 person. Đây là lớp của mình 6 người ha, không nhiều lắm đâu. Mình đang học online. We're studying online now through Zoom. Okay. Now, writing test 2. You should spend about 40 minutes on this task. Write about the following topic. Viết về chủ đề sau đây. In a number of countries, some people think it's necessary to spend large sums of money on constructing new railway lines for very fast trains between cities. Others believe the money should be spent on improving existing public transport. Discuss both these views and give your own opinion. Ở một số đất nước, một số người tin rằng dành một cái lượng tiền lớn để mà xây dựng những cái đường xe lửa mới cho những cái xe lửa mà chạy rất là nhanh giữa những thành phố thì là một điều cần thiết. Một số người khác thì tin rằng là cái tiền này nên được dành cho chuyện cải thiện những cái giao thông công cộng hiện hữu, existing public transport. So the question they ask you to discuss both views. Câu hỏi nó yêu cầu mình là phải discuss cả hai bên luôn. And give your own opinion, và cho cái nhận định cá nhân của các bạn. So when they say they give your own opinion, it means you can use personal pronouns I. Đề bài yêu cầu là cho nhận định cá nhân của các bạn thì là các bạn được xài một cái chữ I, một cái chữ tôi duy nhất trong bài. If not, then you should not use any personal pronouns at all. Nếu mà không thì các bạn cũng không nên sử dụng đại từ quan hệ nha các bạn. Tại vì nó sẽ làm cho cái đại từ nhân xưng chứ, sorry. Thì nó sẽ làm, nếu mà dùng đại từ nhân xưng nhiều, nó làm cho cái bài nó trở nên kém sang, trở nên kém trịnh trọng. Okay. So, first thing first, when you see the task, whatever task, 1 or task 2, write the opening, viết mở bài trước. Làm gì thì làm. Viết lại cái đề. Always. In a number of countries. Okay. Okay, first thing, mình chỉ viết lại cái đề một, xong rồi các bạn sẽ đổi chữ này chữ kia thôi. I'm just gonna rewrite the thing and then I'm going to change it, paraphrase it. Okay. I'm not a very fast typer, as you can see. Mình không có type lẹ lắm, you can see. Okay. For very fast trains between cities, others believe the money should be spent on improving existing public transport. Okay, now try to change the wording. Okay, bây giờ đổi từ nè. Is A number of country. What can you say? in some nation. In some nations. We can say some nation hoặc là many. I think just many nations. Or certain nations. A number of country, ở một số đất nước nào đó, một số nhất định thôi. I think in some nations or many is fine. Nhưng mà nó đụng chữ some này. We can have to change this one somehow. Okay, don't use some here because conflict in many nations. Certain individuals, một số cá nhân nghĩ rằng, họ nghĩ tức là họ làm sao?
Họ tin rằng, họ nghĩ tức là họ tin. If they think, if they believe in it. Believe it is necessary. Cái cấu trúc này không thay đổi được nha. It is gì đó. It's this structure you cannot change it. Necessary. How will we change necessary? essential hoặc là vital hoặc là Nó gần nghĩa chứ nó không bằng nghĩa nha. yeah. It's they have a similar. I mean, they're not exactly the same words, you know. Okay, to spend a large sum of money. You can just say to use. hoặc là purchase. Yes, no. Không phải là mua nha. Spend là sử dụng. Trong trường hợp này nó là sử dụng chứ không phải là chi xài đâu nha. Yeah. Cẩn thận. So you cannot use purchase in this case. Remember, the word spend money, large sum of money here means to use it up. So you cannot use the word purchase here. Use a sizable, một lượng tiền lớn. Use a sizable, Mình dùng great deal hoặc là từ a great deal of money. A great deal thì thường là A colossal cost. sorry, cost. Colossal cost. colossal. Colossal cost. Colossal cost. Amount of money. Purchase. We can just say taxpayers, những người trả thuế. Taxpayer, cái chữ tiền thay bằng chữ nào ta? Natural resource. Resource. Những nguồn tài nguyên của người trả thuế. Amount of taxpayers resource. Of taxpayers resource. Thay chữ tài nguyên này bằng chữ tiền. Thay liền chữ tài nguyên. Amount of taxpayers resource on constructing resources. Các nguồn thường lúc nào cũng số nhiều đó. Resources with S. On constructing, trong cái chuyện mà xây dựng. On gì các bạn? Constructing. We can say building, making, or the construction. We can use the noun form of that. Có thể dùng cái dạng danh từ của nó. The construction of. Yeah, the construction of. New railway lines. Đường xe lửa mới. Cái chữ new á thì các bạn có một cái từ đó là nova. Nhớ cái từ nova không? Là nền là mới á. Trong chữ renovation á. Nova. Remember the word nova means new in renovation. So nova has the adjective form of novel. Nhớ từ này không? Năm 2020 nó có cái tin tức như là novel coronavirus. Remember this one? Dạ đúng rồi. Novel means new. Novel railway lines. So how would you change railway lines here? Đường ray xe lửa. Đường ray xe lửa. Trains path. Nhưng mà nó sẽ đủ cái chữ train đằng sau. Train, train rails. And track. Novel train tracks. Tracks nó chỉ là cái đường thôi. Novel train tracks. Okay, novel train tracks. For very fast train, how can we change very fast? Là high speed hoặc là express. Yes, we can use high speed or express. Trains. Train tàu. Vehicle, we can say high speed vehicles. Có phục vehicle là nhiều thứ. Vehicle means many things. Vehicle là phương tiện, nó là cái phương tiện để vận chuyển một cái gì đó. Vehicle is a transportation thing to transport A to B. Yeah, from A to B. For a high-speed vehicle between cities. Okay. Between cities. Cities? Region. Yeah, regions. Những vùng miền khác nhau. Other believes that we can keep others. Okay, they believe, so
think or Think, no, not think. No. Other believe. Other argue that. Argue that. Tranh luận rằng, những người khác tranh luận rằng cái tiền này nó được dành cho. Thay vì dùng chữ tiền mà dùng chữ nguồn, cái nguồn tài chính. Tính từ của chữ money là gì? monetary. Yes, we can use the other form of that word money, monetary. Nguồn tài chính. A resource. We use the word resource already. Mình dùng resource rồi. Others argue that the monetary. Purchase. Let's just say the budget, okay? Let's just say the budget should be spent. The budget, sorry, should be spent. Utilized. Được sử dụng. Utilize on improving. How can we move this one? Development. Sorry? Renovation. Using up. Okay, you can use renovation, làm mới lại. Renovation of existing public transport. Hiện hữu. Current. Yes. Current public transport. Transportation. Transport system. Transport system. System là sao? System. Yes, systems. Transportation system. Okay. The current, yeah, of the current. Renovation of the, gì đó? Of the current transportation system. Okay. Nhưng mà đó là chỉ là một cách paraphrase thôi. That's only one way I paraphrase words. But I would not use that. Mình sẽ không sử dụng cái cách đó. Cái thứ hai, dùng thể bị động nè. So, use passive voice. Find the object and the verb, main verb and the old subject, something like that. Câu đầu tiên nè. Object là it is necessary là cái sao? Không phải. The object here is to spend large sums of money on constructing new railway line for very fast train between cities. Để dành tiền để mà làm này, đó là một cái object. Còn cái chuyện mà nó có cần thiết hay không, it's not the object. Chủ ngữ giả, it is gì đó là chủ ngữ giả thôi. It is only is like fake object, fake subject. So basically here the object is to spend large sums of money on constructing new railway line for very fast train between cities. That is the subject. That is the object, okay? Okay. We can say it is believed. Người ta tin rằng it is believed that spending a large sums of money on constructing new railway lines for very fast. I'm just writing everything down, right? Between cities. In some nation. Thì là nguyên một cái đống này, nguyên một cái đống này nó là chủ ngữ trong cái mệnh đề, cái chữ that này. So the whole thing here is a new subject for the that relative clause here. So is necessary. It's a necessary move. Là một cái bước đi đúng, một bước đi cần thiết. It's a necessary move. Là một bước đi cần thiết. Số nhiều, sorry. It's plural form. However, okay, second sentence. Believe is a main verb, right? The money should be spent on improving. Thì cái nào là object của câu thứ hai các bạn? Which one is the object of second sentence? Spend on improving existing public No, transport. Improving existing public transport. Nó là cái object. Improving existing public transport is a news object.
think it's the main focus. Sorry. The money can also be object as well. Cái chữ tiền này cũng có thể là object luôn. Right, nhưng mà well, chúng ta tập trung vào những cái chính là improving existing public transport. However, improving existing public transport cũng là một, có thể ghi là is argued by others, thì được tranh luận bởi nhiều người khác. Is argued to be a better choice, một sự lựa chọn tốt hơn. Tuy nhiên, cải thiện những cái public transport hiện hữu thì được tranh luận là một cái lựa chọn tốt hơn. Không cần biết được tranh luận bởi ai. You don't need to say who argued, because passive voice, you know. Thì là đương nhiên là argue by others, right? Of course, argue by others. Okay. Okay, and the third way, I will use, okay, I'll move the whole thing here. So we have space. Okay, third way. Okay, cách thứ ba nè. So what can we say? I'll use it, I'll be a bit more, how can I say, creative here. It is arguable whether, là cấu trúc này là hay gặp lắm nè. Người ta vẫn còn tranh luận nếu mà cái gì đó. It is arguable whether allocating, dành tiền, allocating fund for the construction of new railway lines, for express train, đó, tàu lửa siêu tốc nè, for express trains between regions, or đó, whether là phải có cái này và cái A cái B. So with whether you comparing the A and B, yeah, so you have the word or here. Or or improving current public transport system would be a better move. Người ta vẫn còn tranh luận nếu mà cái chuyện dành nguồn vốn cho cái sự xây dựng của những đường rail này, cho những cái xe lửa nhanh giữa những vùng miền, hoặc là cải thiện hệ thống giao thông công cộng hiện hữu sẽ là một cái lối đi, sẽ là một cái hướng đi tốt hơn. Một câu thôi. Thường là thực sự nó là mở đầu, nhiều khi mình chỉ dùng một câu nhất, I only use one sentence. And then I give my own opinion. Mình sẽ cho cái câu opinion của mình ở đây. Tùy các bạn, muốn opinion là kết bài hay là mở bài đều được. You can give your opinion at the opening or conclusion, is up to you. Tại sao mình lại dùng personally rồi phẩy I các bạn? Why do I use personally and then comma I? Why? Why do I do that? Nhấn mạnh cái ý kiến của mình. Yes, because I want to emphasize my idea that this is my idea, okay? This is my opinion. I want to emphasize that. Personally, ủng hộ nào các bạn? Giờ mình muốn hỏi lớp mình ủng hộ cái nào đây? Cái nào ủng hộ? Rồi cái nào cũng có. Okay, so you want to okay, so you want to be in the middle, right? Mấy bạn muốn ở giữa phải không? Okay, personally I think both approaches. Tôi nghĩ về cá nhân tôi nghĩ là cả hai cách tiếp cận này đều có cái điểm mạnh của riêng nó. I think both approaches have Their own
have their their merits. I think both approaches have their merits. And the governments should nên dùng tiền đều hai bên. Should invest in both. Dùng chữ both rồi hả? Invest in either. Và những chính quyền nên đầu tư vào cả hai. Should invest in either. You can say that, yes, of course. Tại vì ý kiến chủ quan mấy bạn, nhiều khi tùy ý kiến mà, mỗi người một ý, thì đâu thể nào mà bắt người ta là phải chọn một trong hai được. Because when you say that, when they ask you to give your own opinion, of course everyone has their own opinion, right? They cannot ask you to choose one only, right? So I can say, okay, I invest in either. Ok, mấy bạn thấy ổn không? Rồi, kéo này lên. I'll bring this one up there, and then next outline. Viết dạng bài. Okay, so if you say both, let's say first, option 1. So let's say A. If you think spend money on constructing new railway line for very fast trains, lợi ích là gì? So what could be the advantages of that? Di chuyển nhanh hơn. Yes. Đó hàng hóa lưu thông hơn. Yes. Okay. So improvement of travel speed and the flow of goods, và cái dòng chảy hàng hóa, sự cải thiện của tốc độ di chuyển và dòng chảy hàng hóa, nó sẽ làm gì? Would enhance the economy. Nó sẽ cải thiện nền kinh tế. Rồi dẫn đến cái gì nè? Bây giờ điểm A dẫn đến điểm B nè. So try to say, okay, this A leads to B, B leads to C. Use more cause and effect. Sử dụng nhiều cái nhân quả hơn, quan hệ nhân quả hơn. Would enhance the economy. Hence it. Cải thiện đời sống, standard of life. Enhancing the locals, những người dân địa phương, the locals standard of living. Standard of life and living. Living. Standard of living. Be careful. The local standards of living. Okay. Second one. What's that? Okay, you improve travel speed, flow of goods, enhance the economy. Sau đó mới dẫn đến chuyện cải thiện đời sống nhân dân. Nhưng mà mình nên ủng hộ cái này bằng một cái luận điểm nữa. Okay, further, moreover, so we need to write one more point to support this point. Subpoint, okay? Okay, moreover, cái chuyện mà có một cái hệ thống giao thông mới lẹ nhanh, nó sẽ hấp dẫn khách du lịch và đầu tư quốc tế, đầu tư nước ngoài. Tại vì giao thông là huyết mạch mà. Basically, transportation is the bloodline of a country. So if you have a better, faster transport system, it would improve, it would attract investment. Having a swift and efficient system of transport, having a new swift and efficient. So 3 adjectives. New, swift and efficient system of transport could potentially, có thể là có tiềm năng sao? Could potentially attract
investment from abroad, từ nước ngoài. Nó sẽ hấp dẫn đầu tư từ nước ngoài. Okay, that's one point. 36 words. Okay, second point. What's the second point? Thì có hai đó là nó cái firm an toàn. You sure? Yeah. An toàn hơn thì thực sự không biết chắc được cái nào an toàn hơn nha. Nhưng mà có thể một cái là cải thiện hình ảnh của đất nước. Giảm kẹt xe. Yes. Possession, cái sự sở hữu của possession of faster, better, and newer. Possession of faster, better, and newer trains could help ease the, có thể giúp giảm nhẹ, could help ease the traffic problem which plagues the city. Mà nó làm giảm nhẹ những cái vấn đề về giao thông mà nó giống như là nó plagues là nó làm như bệnh dịch luôn á, bám xung quanh các thành phố lúc nào cũng có những cái vấn đề traffic. Dùng cái chữ plagues là bệnh dịch nè, di động từ nè, which plagues the city. Would help ease the traffic problem which plagues the city. Does gì các bạn? Hoặc là hence đi dấu phẩy. Hence. Vấn đề giao thông thì nó dẫn đến sự trễ nải công việc và tai nạn giao thông các thứ. Hence. It would be hence it would improve, alleviate the accident cases. Những trường hợp mà bị tai nạn nó sẽ giảm nhẹ những trường hợp tai nạn. It would alleviate the accident cases. Cũng như là gì các bạn? Con người không dành ra quá nhiều thời gian chi không. As well as reducing làm giảm nhẹ thời gian dành cho đường phố. As well as reducing những thời gian không cần thiết luôn á, unnecessary travel time of citizens, của những người dân. Giảm nhẹ những vấn đề về as well as reduce. Tại vì cái này động từ alleviate là phải dùng cái dạng này cũng là reduce, giống như vậy. As well as reduce unnecessary travel time of citizens. Okay, anything else? Okay, now so this one is 69 words, 69 chữ. So we need to have one more sentence in each of those. Cần thêm một câu cho này đi. Đó là cái example của mấy bạn đó. Nếu mà các bạn muốn cho example hoặc là mấy bạn viết xuôi thêm được một chút xíu nữa, một cái ý giống như vậy nữa thì càng tốt. So if you can provide like one more sentence like this, then it would be perfect. But if not, you can use for example. I would say to exemplify. Ví dụ gì các bạn? Hoặc là anh ví dụ ở phía bên dưới cái đoạn mà possession faster, cái nên là có hai ví dụ đây đi. Tại vì một cái đoạn như thế này mình cho 3 câu. Like every passage like this, I will have 3 sentences. Let's say the length, it would be okay length, and in terms of like structure, it would be easier and clearer for the examiner to read, right? Nó dễ dàng hơn cho cái người examiner phải đọc một cái bài một đoạn có 3 câu thôi, thì nó dễ đọc hơn nhiều, tao cảm tình hơn nhiều. For example, Japan did invested heavily on the new train system. Express trains. Yes, during the 1980s. Thus a colossal amount of investment
một cái lượng đầu tư khủng khiếp luôn á, nó rơi vào đất nước đó. There's a colossal amount of investment. Would be absurd. Nó chảy vào đất nước đó luôn á, đúng nghĩa là nó chảy vào đất nước đó luôn á. Would be That's a low. colossal amount of investment came to the country in that period, trong cái thời kỳ đó. Vì thế một cái lượng mà đầu tư lớn đến với cái đất nước đó trong cái thời kỳ đó came to the country in that period. Làm cho cái đất nước nó khẳng định cái vị thế cường quốc của mình. Came to the country in that period, lifting the nation to be the number two, to be the number two economic power, cường quốc về kinh tế thứ hai thế giới. Lifting the nation to be the number two economic power. At that time, Invested heavily on a new train system. cái này là phải nói cái thằng. Tại chỗ này mình nói in that period rồi, trong thời kỳ đó rồi. We have in that period already, so we don't have to say like at that time here. Không phải nói chỉ at that time hay đâu. Tại vì nó có là trong thời kỳ đó rồi nè. Thì chỗ này em không cần thêm. Sorry? Cái này là về cái thằng. So did invest, sorry. Em nói về gì? Nên cái này mình nói về ví dụ về thằng Trung Quốc mới kinh. You can say something about China as well. Thực sự ví dụ đâu ai kiểm chứng đâu. Nobody checks those examples, you know. 73, see? 73 chữ. Okay, now one more example. So here, taking China, chị Na. Taking China as a practical example, một cái ví dụ mà thực tế. As a practical example. On tech holiday. The region gì? The region often suffer from, thường là chịu đựng cái vụ mà often suffer from severe traffic congestion during the Lunar New Year. Lấy Trung Quốc như một cái ví dụ thực tế, cái vùng đó thường là chịu đựng những cái vấn đề mà tắc nghẽn giao thông nghiêm trọng trong Lunar New Year, trong Tết. Dùng chữ Lunar New Year đừng dùng chữ Chinese New Year nha. During the Lunar New Year. Chấm phẩy. However, since the construction of new railways and better trains, and faster trains, the issue was obviously were obviously has, không có obvious nha, không có cái nào dễ nhìn thấy đâu. Has improved greatly. Đó, lấy Trung Quốc như một cái ví dụ. Cái vùng này thường mà chịu đựng những vấn đề về tắc nghẽn giao thông nghiêm trọng trong cái Lunar New Year. Chấm phẩy. Tuy nhiên từ cái sự mà xây dựng của những cái đường ray mới và những cái xe lửa nhanh hơn, vấn đề này đã cải thiện một cách to lớn. Let's just say that. Okay, and then this one is like 140, 140 nè. Và nói về improving existing thì các bạn. We're running out of time now. Okay. Hiện tại nó tốn ít tiền hơn là cái phát triển cái mới, tại vì là những I think it's okay. Okay, so how do you think about improving existing? Thì là có ích lợi gì? Đó là phát triển từ những đường ray đã có sẵn. Anyone else? Mấy bạn khác nên có ý kiến đi chứ để chiều nói hoài nhỉ. Try to say something, class.
Don't let Mr. Chill talk all the time, you know. Okay, I think it's about time, so let's continue this one tomorrow, shall we? Okay. Yeah, we can continue with other parts tomorrow. Mình có thể bắt đầu tới phần này mai chẳng hạn. Ok, mình sẽ làm tiếp diễn video này thôi. Okay, so we continue this one. Improving existing public transport. Okay, nó làm cái phần A, the new railway lines, we did already. Improvement of travel speed and the flow of goods. This is luận điểm 1 nè. This is the first point. Mình sẽ viết đậm nó nha. And then the second point I want to say, erase traffic problem. That's the second one. Có 2 luận điểm cho cái new railway lines. That's the 2 main points for new railway lines. And now we talk about improving existing system, existing public transport. Bây giờ mình đụng đến cái phần mà cải thiện những cái cơ sở hạ tầng hiện hữu về đi lại của công cộng thì có đem lại tác động nào các bạn? So what can be the good thing about that then? Ideas, please. We don't have to spend too much for investment of the new system. Yes, exactly. Cho nên nó sẽ gọi là more economical, nó sẽ kinh tế hơn. Let's say allocating fund. Cái chữ allocate là rót vốn á. Chuyển vị trí giống như là dùng cái tiếng Việt nào á, giống như là phân bổ đúng rồi, phân bổ nguồn vốn. Allocating funds for existing transport system would be a more economical option for nations. Especially developing ones. Đó là cái luận điểm tiếp tục nè. Luận điểm đầu tiên của cái improving existing nè. Dành nguồn vốn cho những cái for the existing, cho những cái hệ thống mà giao thông hiện hữu, nó sẽ là một cái một cái lựa chọn kinh tế hơn cho nhiều đất nước, đặc biệt là những đất nước đang phát triển. So more economical options, đó là cái luận điểm chính mình phải nói đến. So cái điều này dẫn điều gì? What could be the result of that? Nó không tốt với nhiều người, không có tạo áp lực thì là nó sẽ giảm áp lực lên trên nền kinh tế. Therefore it could create less burden on the economy. Nó không bị tính như lập từ, tại vì sao? Này economical tính từ nè, này là danh từ nè. So if you use the same word but different form of that, then it's okay. It could create less burden on the economy, và nghĩa vụ của những người phải trả thuế nữa. It could create less burden on the economy and cho công dân. Lessen the import. Lessen the taxation. It could create less burden on the economy and the taxpayer, những người phải trả thuế. Tại vì cái chữ on the economy này và một cái là on the taxpayers, hai cái là giống như cái burden này. So burden on the economy and burden on the taxpayer. And the taxpayer. Thì làm sao thì what could that be? It could create less burden for the economy and on the taxpayer, leading to dẫn đến gì ta? Nó dẫn đến là dùng nhiều tiền để cho những cái mục đích khác như giáo dục hay là kinh tế gì đó. Sorry? Như khoe.
leading to more funding available for healthcare, education, or Quốc phòng. national defense. Phòng. National defense. To more funding available for healthcare, education, and national defense. Okay, đó là một ý nha. So that's one point. And this is 41. 41 rồi nè. So we have two options here. We can either write a little bit more in there as a result, or we can write an option, example. Có thể viết ví dụ hoặc là viết trôi thêm, viết thêm hệ quả của nó. Or national defense. Sau đó khi hiệu quả này, sau đó khi cái phát đây thì có thể đầu tư vào một cái mới. Tuy nhiên mình có thể ghi vào cái mặt hại của nó nữa. Tuy nhiên, however, so we can write about the bad side of that because nothing cheap will be really cheap in the long run, you know. Không có nào rẻ mà tự nhiên nó rẻ hoài được đâu. Nó sẽ tốn thêm tiền nữa để bảo trì. However, in the long run, let's say The total cost of ownership, the principal must be considered because in the long run. However, in the long run, the maintenance cost of old and nó bị gọi là obsolete. Nó bị gọi là lỗi thời rồi, tại vì đương nhiên nó existing mà, cho nên là nó sẽ lỗi thời. In the long run, the maintenance of old and nếu mình obsolete. sử dụng question là tổng hợp hai cái. Old and obsolete. Well, nó đã là obsolete thì đương nhiên phải old rồi, right? The maintenance cost of nhưng mà thực sự là nếu mà hai cái này nó tồn tại chung với nhau, hai tính từ này nó có thể làm nặng, nó có thể làm giống như là làm mạnh nghĩa hơn. So basically, the combination of these two adjectives could emphasize the meaning a bit more. Cũng có thể là một điều tốt. Or an obsolete transport system could outweigh, nó có thể là nó nặng hơn, could outweigh its initial advantages. Nó có thể nó nặng hơn, nó có thể là nó áp đảo luôn cái lợi ích ban đầu của nó. Initial means like at the first. Its initial advantage thì là mình ghi là cái lợi ích ban đầu của nó, tức là cái chuyện mà economical lúc đầu thôi. Giá thành bảo trì của một cái hệ thống mà cũ và lỗi thời, nó có thể nó áp đảo cái lợi ích ban đầu của nó. Okay, so basically this is a sentence that say the disadvantages. Okay, thì nó nói là mình nên discuss mà, có thể discuss điểm tốt, điểm yếu của nó. Right, so what is the second point here? So what will you write? Okay, improving existing transport system. What could be the next point that we want to write here, class? Lớp mình nè, Châu nè. I think it's shorten the lead time. Sorry? I mean, it's shorten the time of construction because the existing Construction time? Yeah. Nó sẽ ít gây ảnh hưởng đến người dân nè. Đúng rồi. Và sau đó nó còn gì nữa không ta? Giá thì nó rẻ. Giá thì mình nãy mình nói giá thành rồi. Right. Ý của Triều là giá một cái tiết kiệm. Cái giá một cái thì nó sẽ rẻ hơn cái thằng kia. Mình nói cái lợi ích của thằng xây dựng có sẵn nó outweigh hơn cái lợi ích của thằng ấy, đó là giá bán nó rẻ. Okay. So basically the construction time would normally be shorter than thông thường là nó sẽ shorter. Mình dùng chữ thông thường này để làm gì các bạn? Để là tăng cái sự khách quan lên nè. I use normally to make the text more careful, you know, and more
objective would normally be shorter than building a completely new system. The construction time and maintenance of current transport infrastructure. Mình thầy dùng chữ infrastructure thay vì system. We use infrastructure instead of system, you know. Would normally be shorter than building a completely new system. Hence, vì thế sao nè? Không ảnh hưởng đến Nó thôi ít ảnh hưởng, không ảnh hưởng. Hence, Less impact. so there would be less obstruction. Sự mà ngẽn giao thông á, tại vì mấy cái chốt này nó xây dựng mới phải ngẽn giao thông chứ. There would be less obstruction to traffic and less pollution to the environment. Tại vì sao? Không có vứt đi hết mấy cái đồ cũ, xây đồ mới, mà là nó thực sự là nó làm gì, nó chỉ cải thiện cái cũ thôi. Và nó sẽ ít xây dựng hơn, cho nên là nó sẽ less pollution to the environment. So because basically you don't build much anymore, you just improving the existing one. So there will be less pollution to the environment, yes, and less obstruction to the traffic, and less pollution. Mình lặp lại chữ less này không nên, so we just leave out one less here. Xong rồi tiếp tục nè. As a result, như một hệ quả thì sao các bạn? Toll free. Phí cầu đường có thể nó sẽ không cao. Phí cầu đường không cao, rồi tiền thuế của dân trả cũng ít lại. Và cái sự tiện dụng trong, nói chung là nó vẫn sẽ gọi là giữ vững cái hệ thống cũ thôi. Không ảnh hưởng nhiều lắm. Không ảnh hưởng đến đời sống của dân nhiều. As a result, the normal work life, the normal life of the citizens might not be affected as much. Đúng rồi, might not be affected as much, sẽ có thể là không bị ảnh hưởng nhiều như thế. Alright, nhưng mà cái phần này mình cảm thấy như là mình viết hơi ít ha. I feel like I write this 108 here. Mất 108 từ thôi, còn này là how much is this? 140. But still, nếu mà mình viết nhiều hơn về cái new railway line thế này thì có thể là mình ủng hộ cái new railway lines. Yeah. So if we write a bit more for new railway lines, then I think we can support new railway lines then at the end, right? Right. True. And as a result, okay, xong rồi cuối cùng là mình sẽ viết conclusion nè. Okay, so how can we write conclusion here? In general, nhìn chung thì sao? Thì xây dựng cái mới Yep. In general, the total renovation and construction of novel system, một cái hệ thống mới, dùng chữ novel này. New á, yeah. The total renovation and construction of novel system of new high-speed trains would be of more benefit. Đó, mấy bạn nhớ cái cấu trúc này không? Would be of cái gì đó, thay vì ghi là more beneficial mình dùng cái dạng danh từ của nó. Would be of more benefits. So instead novel system of the new highway hình như nó bị lặp lại hay sao? Sorry. Construction of novel system of the new nữa hình như là. Yeah, of the new, yeah, of the new. Nhưng mà cái này trains có số nhiều nè.
Train is like plural form here, so I think there's no da here. Would be of more benefits to the countries in the long term. In the long term. In the long term. Construction of the naval system. In the long term. Còn gì không ta các bạn? Anything more? Will be of more benefits to the country in the long term. However, tuy nhiên những đất nước nên tính toán đảm bảo kỹ. cái quản lý. However, government should consider carefully. Đời gì các bạn? Quản lý ha. Control, management of the management, exactly, the management of such an issue, of such a project, to avoid waste, to avoid yes, unnecessary costs and possible corruption. Có thể thôi mà. Tại sao mình dùng nhiều cái từ có vẻ cẩn thận như thế này các bạn? Nó tăng cái độ mà phát quan của cái bài lên. Tại vì đâu có chắc là sẽ có corruption. I use a lot of these careful words like unnecessary costs, possible corruption to increase like the objectivity or the careful. It sounds more careful, you know. Okay, unnecessary costs and possible corruption. Okay, good. Và bây giờ nếu mà mình ghép tất cả các mảnh này lại, so if we try to put everything here into one essay, and then I will use a third opening. Mình sẽ xài cái opening đầu tiên, because that's the one I like the most. Oh, that's my name. Of course, that's my name. Okay. And then put everything there, Johnny. Okay. Phải có câu mở đầu nha. You should have like opening sentence. Firstly, we can just say improvement, yeah, like this. Ok, tại vì đương nhiên là tại vì gì ta? Cái outline mình đã làm quá kỹ như thế này rồi. Cho nên là lúc mà viết ra cái bài nó dễ lắm. Wow. And this is a first body paragraph, 74 words. Secondly, okay, and then we talk about China. Okay, we talk about China now, so right, okay, and then improving existing. On the other hand, mình nói một ý hoàn toàn khác mà. On the other hand, there is something to be said about. Nhớ cái thành ngữ đó các bạn. There's something to be said about, nhưng mà nhớ là văn writing không nên dùng thành ngữ nha. I'm just joking. Don't use idioms in writing, okay? It's not safe. Không an toàn đâu. Tại vì 90% các idiom là dành cho spoken language rồi. Because 90% of idioms for spoken language. On the other hand, có những từ tục là sẽ there are also several
advantages to improving to chỗ này thì là to enhancing the current system of transport. Thay vì cái transport system, the system of transport. We can say system of transport. Xong rồi bỏ này lên. Okay. Phải có một câu mở đầu nha. Nên có một câu mở đầu nha. You should have a leading sentence, okay? And then allocating funds for the existing transport system. Okay, would be a more economical option, especially developing ones. Okay. Okay, có một cái bất lợi. Okay, there's one disadvantage here. And this is the last paragraph, I would say. Furthermore, thêm vào đó, the construction time and maintenance of transport infrastructure. And then conclusion. That's it. Such projects. And see how much it is. Oh, 355. That's a lot, right? I think so. I think that's quite a lot. I would try not to write so much, okay? I mean, well, các bạn phải tìm cách mà viết ngắn hơn. You can try to write shorter, you know. Tại vì thực sự mà nói là mình cho hai đoạn thân bài cho từng ý nó mới được như vậy. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn, các bạn thể viết một đoạn thân bài từng ý cũng được. Like if you want to, you can write like one body paragraph for each of the each side, you know. But I write 2 for each, so that's why it's like 355. Okay. Okay, is there anything else you want to ask me about? Ủa thầy ơi, cái này nếu mà thí dụ như mình nói là mình muốn nghiêng về cái ý đầu tiên á, thì có thể là cái đoạn thân bài cho cái ý đầu mình sử dụng 2 ý, nhưng mà cái đoạn cho cái ý sau á, thì mình chỉ xài một ý, viết một ý thôi, thì nó có ngắn lại bài của mình đúng không? Nó có thể ngắn lại, yes. You can write 2 ideas for the first one and 1 idea for the second one, yes. Nhưng mà nó có thể gây ảnh hưởng đến cái gọi là cái structure, tại vì yêu cầu mình so sánh hai bên mà. Nếu mình mà làm như thế thì có thể nó gây không đồng đều, you know. It can produce like, yeah, if you do like 2 for this one and only 1 for that one, well, it can produce like imbalance. Not imbalance. Could be. Nhưng mà còn tùy vào cái cách mà em làm đấy. But I would basically write very balanced, you know. I like to write balanced. Và người ta cũng thích chấm balance hơn. Like the examiners, they like it balanced when they ask you to discuss both these views. You should write a balanced essay, okay? Nên viết một cách mà công bằng, nó cân bằng hai bên hơn. So, alright, anything else you want to ask me about, please? Ví dụ là nếu mà mình nên làm task 2 trước là task 1 trước là phù hợp. Well, it depends. If you want to do task 2 or task 1 first, but be sure to finish everything in 60 minutes, okay? Task 2 nó tốn đến 66% số điểm lận, nhưng mà nó quan trọng hơn. Of course, nó quan trọng hơn. Nên em thích làm task 2 trước thì cứ làm. Cái vấn đề task 1 là nhiều bạn cảm thấy như là nhìn bạn nhiều biểu đồ á, hoặc là nhìn cái khác, mọi thứ nó khó khăn. Còn task 2 nhiều khi nghị luận xã hội mấy bạn lại nghĩ được văn chương lai láng hơn thì sao? Who knows? Like some people they find task 2 easier because it requires them to think about like topics they already knew. But task 1 is like they have to read charts and then try to analyze things. It takes time. You know, nó tùy người thôi, tùy các bạn thấy cái nào phù hợp với mình thì làm thôi. It takes time. I mean, it's depends on you. It's up to you. All right. Anything else? More question, please. Nga, you have any question?
especially you because you don't learn that fast, so I have to be careful. Okay, nào nếu các bạn không có câu hỏi nào thì các bạn cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Thank you so much for watching and please like, share this video, subscribe to my channel and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my video uploads. You can also follow my Facebook but don't add me as friends on Facebook, okay? Các bạn nhớ đừng add mình trên Facebook như bạn nha. Cứ follow là được, chỉ cần theo dõi Facebook là được thôi. Các bạn cũng có thể đăng ký kênh YouTube mình, nhưng mà nhớ là nhấn vào nút cái chuông bên cạnh để đăng ký kênh luôn nha, để mà được thông báo với video mới nha. Các bạn cũng có thể like hoặc là chia sẻ video này cho bạn bè của mình. Thank you so much for watching and see you, bye bye.